Xin chào các bạn, chào mừng các bạn đã quay trở lại kênh Dr. Vet cùng chăn nuôi Việt Nam phát triển. Các bạn thân mến, con người và tất cả những loài động vật đều có nguy cơ bị nhiễm nấm và mèo cũng không phải ngoại lệ. Bệnh nấm ở mèo không còn xa lạ với các bạn nuôi thú cưng. Vậy bệnh nấm ở mèo là bệnh như thế nào và cách xử lý khi chúng ta bị lây nhiễm nấm mèo ra sao? Các bạn hãy cùng Dr. Vet tìm hiểu ngay sau đây. Có nhiều nguyên nhân khiến mèo bị nhiễm nấm da lông. Khí hậu nóng ẩm là một trong những điều kiện lý tưởng để nấm mèo phát triển. Vậy, nếu sen để mèo cưng sống trong môi trường ẩm ướt, ít được tắm nắng thì mèo sẽ rất dễ bị nhiễm bệnh. Hoặc sau khi tắm xong bạn không sấy khô lông cho mèo sẽ tạo ra môi trường ẩm ướt để vi khuẩn phát triển. Ngoài ra, nếu bạn thuộc tiếp người sạch sẽ, tắm cho mèo quá nhiều lần cũng có thể khiến mèo bị bệnh. Nguyên nhân là khi tắm và chải lông sẽ làm mất chất bã nhờn kiềm nấm, một trong những yếu tố phòng bệnh của mèo. Đồng thời, tắm nhiều cũng làm triệt tiêu các tế bào biểu bì, khiến chúng không còn nguyên vẹn, làm tăng độ ẩm của da và lông, gây tình trạng nấm. Mèo bị nấm da lông có thể gặp ở mèo mọi lứa tuổi và mọi giống mèo. Tuy nhiên, những bạn mèo có độ tuổi dưới 6 tháng, có bộ lông dài và dày sẽ hay bị hơn các bạn còn lại. Triệu chứng dễ nhận thấy ở bệnh gây ra tình trạng ngứa, gãy sợi lông hoặc rụng lông thành từng mảng, trên da sẽ xuất hiện các tế bào chết. Chịu khó quan sát mèo cưng có thể phát hiện được các lốt hình đồng xu hay hình bầu dục, hình nhẫn đỏ trên da mèo ở khu vực rụng lông. Trường hợp bị nấm nặng, lây lan toàn thân có thể thấy rụng lông từng mảng lớn, da dày tăng sinh, viêm da, lâu ngày dẫn tới tình trạng nhiễm trùng máu, có thể gây tử vong. Bệnh nấm da cũng có thể lây sang người, nên nhiều sen khi bắt đầu cảm thấy ngứa mới nhận ra mèo cưng của mình đang bị bệnh. Nếu người bị lây nấm mèo có thể ủ bệnh thì tình trạng này có khả năng khiến bạn bị sốt cao, nổi nhiều mẩn đỏ, cơ thể khó chịu, ngứa ngáy. Đối với những người có hệ miễn dịch kém thì sức khỏe lại càng nguy hiểm hơn. Các sen không cần quá lo lắng khi mèo cưng của mình bị nhiễm nấm, vì hiện tại các sản phẩm trị nấm hiệu quả đang được các cửa hàng thú cưng bán rất nhiều. Bạn có thể mua về tắm hoặc bôi cho mèo theo hướng dẫn hoặc tham khảo ý kiến bác sĩ. Hoặc bạn có thể đưa mèo cưng của mình đến các phòng khám thú y để điều trị. Chú ý vệ sinh và làm sạch khu vực trước khi bôi thuốc trên bề mặt. Đeo loa cho mèo để hạn chế tình trạng mèo liếm thuốc bôi ngoài da. Các bạn có thể tham khảo một số kháng sinh như sau: Ketosol 100, Ketofen để phòng trị bội nhiễm. Song song với việc điều trị bạn mèo cưng thì các bạn sen bị nhiễm nấm mèo cũng cần lưu ý chính vào bản thân mình, không nên tự ý mua thuốc điều trị nếu chưa được bác sĩ chẩn đoán đúng bệnh. Nên dùng thuốc bôi theo chỉ định của bác sĩ. Lưu ý việc chăm sóc da cho người bị nhiễm nấm mèo như sau: vệ sinh cơ thể sạch sẽ, nhất là vùng da bị nhiễm nấm mèo. Không nên sử dụng xà phòng hay sữa tắm có tính chất tẩy rửa mạnh thông thường. Sau khi đã tắm xong, bạn nên thấm khô toàn bộ cơ thể và dùng kem dưỡng ẩm thoa lên các tổn thương do nấm mèo gây ra để giảm ngứa. Tuyệt đối không gãi vùng da bị nhiễm nấm vì bệnh có thể lây lan nhanh hơn. Vệ sinh môi trường sống, thay ga, gối, nệm đã tiếp xúc với mèo bị nấm vì nấm có thể trú ngụ và tiếp tục sinh sôi. Tuy bệnh nấm ở người không phải một bệnh lý nguy hiểm nhưng lại gây cho người mắc gặp phải nhiều phiền toái. Nếu nấm mèo xuất hiện ở vùng da hở như cổ, mặt, bàn tay, cẳng chân thì sẽ khiến cho người bệnh cảm thấy hết sức tự ti. Bệnh nấm ở mèo không khó chữa nhưng cần điều trị lâu dài. Mèo dễ bị tái nhiễm lại nếu không được điều trị dứt điểm. Vì vậy, việc chủ động phòng bệnh cho mèo cưng bằng cách thường xuyên giữ cho mèo cưng được khô ráo, vệ sinh không gian ở nhà thoải mái, cho mèo được tắm nắng. Các bạn có mèo bị nấm không nên tiếp xúc hoặc khi tiếp xúc phải đeo găng tay để bảo vệ cho bản thân không bị lây. Ngoài việc chăm sóc tốt cho bộ lông của mèo, các bạn đừng quên việc tẩy ký sinh trùng và phun xịt định kỳ xung quanh môi trường sống của chúng để chúng luôn sạch sẽ ký sinh trùng. Một số sản phẩm các bạn có thể tham khảo như Intermectin của Interchemi Hà Lan, tiêm định kỳ một năm từ 2 đến 3 lần, Fibrin Spray của VB Pharma, phun xịt định kỳ 1 tháng 1 lần. Trên đây, Dr. Vet vừa cùng các bạn giải đáp về bệnh nấm ở mèo và cách xử lý khi chúng ta bị lây nhiễm nấm mèo. Hy vọng rằng các bạn sẽ có thêm kiến thức bổ sung trong quá trình nuôi chó mèo. Mọi thắc mắc hay tư vấn, các bạn có thể liên hệ đến số hotline 098 222 0717. Đừng quên đăng ký và chia sẻ kênh Dr. Vet để có thêm nhiều kiến thức bổ ích về chó mèo hơn nữa. Xin chào và hẹn gặp lại!